Where is the daughter? Mama is here. Meow, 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 meow. Wow, what are you doing? Tối á, cái góc đường Hòa Hảo với Lý Thường Kiệt á, là thấy có xe chia thạch xanh, khách đứng xếp hàng đông lắm, người cái xe toàn màu xanh lá, nhìn đã mắt ghê. Thấy bạn cho bán cũng gần 20 năm rồi đó. Cảm ơn Điện Máy Chợ Lớn đã đồng hành cùng series Quán Ngọc ở Sài Gòn. Bạn nào ăn chè Phượng Hồng ở đây chưa? Nay tò mò sao thấy đông quá, nên là mình cũng ghé thăm coi sao. Dạ, ở đây mình bán được bao nhiêu năm rồi ta? Bạn sự sửa là cái số quán Lý Thường Kiệt này là chưa mở, là mình đã mở chứ không phải phải luôn. Là cái ly này là nếu mà cỡ đúng là cái món chè này là tên gì ta? Dạ, thạch xanh đây, là thạch với đậu xanh đó, thì gồm có đậu xanh, rau câu bào sợi với lại thịt dừa, rồi rang nước cốt dừa, bỏ đá vô ăn, ăn ngàn nhau phải xay nhuyễn, làm nhiều con đỏ á, rồi lấy dưới thì cho tao bên trong mà vô cái nhân đó có nhà dừa sẵn, đây là đậu xanh đánh nhuyễn với lại lá dứa, rau câu với lá dứa với đậu sợi. Đậu xanh, rau câu là cái gì? Chỉ có đậu xanh rất là ngon nha. Nay Út làm bánh phai môn lá cẩm, bánh lát xong mới lên màu đẹp. That name must be nice, and I told you I don't want her to be here again. Iris, I'm moving out. I'm bringing Bianca with me to get my things. First time we've ever gone cold over Bianca. Never happened before. When Declan wants to hurt someone, he goes all the way. Pack his things, like he said. Thanks. Mrs. Sterling, can I get your WhatsApp just in case you need to reach me? You can leave now. Iris, if you ever let anyone mess with Bianca again, I'm divorcing you. Let's go. Mrs. Sterling, maybe just apologize? You two never even fight. How did it get this bad? Ridiculous. Why should I apologize? Get some dinner. The living will never win against the dead. This marriage is over. After that, Declan never came back. But Bianca's Instagram kept updating, mostly trips with Declan. Hey, in Milan with Declan. First time ever in Chanel Couture. Yes, yes, yes. Dubai launched my van. Oh, that desert night was so gorgeous. Fireworks everywhere. Literally living my best life. And now Switzerland. Oh, I love my life, my everything. Could this get any better? What should we get for dinner? I used to be the one standing next to him. Now he's replaced me with Bianca, the spitting image of his first love. This is what we're gonna. This marriage ends here. Mrs. Sterling, what can I do for you? Help me sort out the assets split with Sterling Group. I'm divorcing Declan. Mrs. Sterling, this is a family merger. Both groups hold cross shares. Your funds, properties, stocks, yachts. Not to mention the crypto will take time to sort out. I can wait.
Milan, Switzerland, family gatherings. You're always too close. You're not stupid. Isn't this your way of telling me? Something got steal. Something got steal.